Con xe phọc to đâu đây, con xe phọc siêu to con nhé. Bây giờ đi tận bãi nào hả đại ca? À, từng đến thành công. Hai con máy xúc gặp nhau thôi. Có thể là bánh chênh vô cùng dài rồi chiếc xe tải phọc.
tới nơi rồi. Chiếc xe sẽ di chuyển ở trong con ngõ đây, một con đường bê tông cũng khá là rộng. Và tài xế xe ô tô tải ô tô đang chờ sẵn ở kia. Vác tải hộp hộp. Chiếc xe siêu tải buổi sáng hôm nay sẽ vận chuyển rác, giảm tải cho các bãi rác nữa nhé. Rất đẹp. Sau một trình dài thì chiếc máy xúc chúng ta đã tới nơi rồi. Khá là vướng, tài xế chúng ta phải đi sát mép bên kia. Và tài xế đã vận chuyển thành công chiếc máy xúc của chúng ta đến bãi rác ở đây. Bây giờ sẽ là điều khiển chiếc máy xúc đi xuống làm việc vận chuyển rác. Quen thuộc. Chiếc xe được trang bị ben tách hành quá đẳng cấp rồi. Bạn là con Komatsu 138.
sau là hai bác tài phục vụ buổi sáng em này. chiếc xe thứ hai đi xuống. Đông Phan
tôi theo chân bác tài xế cũng tải động phanh, hành trình rất dài các em. Từ sáng hôm nay hai bác tài xế của ta cùng công trình hết bãi rác đây. Đầy ngán cổ vô cùng đẹp.